It happened at dusk, when the golden haze of the sun bled into the rush hour shadows. Tien was crossing the intersection, arms filled with fresh groceries and her eyes reflecting the quiet joy of a simple, fulfilled life. She had just left the small local market, the one she visited every Thursday on her way home from the community center. She didn't notice the silver sedan until it was far too late. Screams broke the air, brakes squealed, a dull thud, then silence, save for the panicked voices rising around her. People rushed to her side, shouting for help. The driver stepped out, stunned, visibly shaken, then quickly bent down and lifted her into his arms. Blood trailed down her forehead, soaking into her coat. No one yet knew her name, but one woman whispered, "She looks pregnant." The truth was, Tien was pregnant, though she hadn't told anyone, not even Jack. Jack, at that very moment, was still at the workshop, repairing the old fence gate of their little farm. He had no idea his fiancée was lying unconscious, clinging to life in the back seat of a stranger's car en route to the hospital. The phone in his pocket remained silent. But perhaps the most haunting part of it all was what no one could see, what lay hidden beneath the accident. This wasn't just a tragic stroke of fate. There were whispers of something darker. And it began weeks ago, with a visit from a woman who should have remained in the past. Tien had moved on. After divorcing Tien, her abusive husband, she had rebuilt her life, slowly, painfully, but with grace. Her modest farm was thriving, and her heart had found warmth again in Jack, a quiet man whose love was steady and kind. But peace rarely comes unchallenged. One morning, while pruning the roses by the fence, she saw a familiar figure walking up the dusty path. It was her former mother-in-law. The woman had aged, her face lined with both time and bitterness. She wore a stiff expression that poorly masked her intentions. "Tien," she greeted, pretending surprise. "So this is where you've been hiding. Quite the little paradise, isn't it?" Tien, stunned but composed, offered her a glass of tea on the porch. The conversation was laced with passive compliments and thinly veiled inquiries. How much did the farm bring in a month? Did she still keep cash at home? Was she the sole owner? And then came the inevitable plea. "I don't mean to beg," the woman said, "but Tien's father, he's not doing well. We've got hospital bills and the pension barely covers anything." Tien, moved by some lingering compassion, gave her a modest sum and asked her to leave quietly. But compassion is often mistaken for weakness. Back in her rented room in the town's poorest quarter, the woman lay on her back, eyes open to the ceiling. The money Tien had given her barely covered her drinking debts. What stung most wasn't the modest amount, it was the ease in Tien's eyes. The way she gave it and turned away, as though she were above them now. "She thinks she's better than us," the woman muttered into the dark, "living like a queen while we rot." The next day, she walked, more out of spite than hope, to the farm again, but not to see Tien. She came to see her estranged husband, who, after Tien's arrest, had begged Tien to let him stay in the old guest barn. Jack and Tien, ever generous, had allowed it. She found him feeding the goats, his back bent, but spirit unbroken. "I need your help," she said, wasting no time. "That girl, she's got money now. She owes us." He frowned. "She owes us nothing. After what our son did, we're lucky she didn't press charges." "She has our grandchild. She has a life," he said firmly. "And we've done enough damage. Leave her be." But she wouldn't listen. By nightfall, she had formed a plan. If Tien wouldn't hand over money willingly, maybe a scare would make her more compliant. Just a threat, a push, something to shake her. The woman didn't intend for it to go this far. She had found someone, an acquaintance from her drinking days. He owed her a favor, and she asked him to send a message to the girl who thought she could erase the past. The man said yes, but he was desperate, and desperation clouds judgment. He waited by the intersection that Tien passed each Thursday.
He wasn't supposed to hit her, just swerve close, maybe clip her bag, just enough to rattle her. But fate, or malice, or both, took a darker turn. The silver sedan didn't stop. Tien was hit full force. Her groceries flew. Her body rolled. The man panicked and fled the scene, abandoning the car blocks away. The woman, when she heard the news, was paralyzed with fear. She hadn't meant that, but she also didn't turn herself in. She just waited. Their love had been tested by betrayal, by cruelty, by near death. But it endured, not with fireworks or grand declarations, but with the silent gestures that said, I see you, I choose you. Tien once thought love meant sacrifice. Now she knew it meant peace. And in the hush of morning light, with the birds waking and her belly gently rising, she held Jack's hand and whispered, thank you for staying. He kissed her temple, smiled and said, there's nowhere else I'd ever be. Rồi anh khỏe chứ? Anh vẫn bình thường. Vâng, em cũng nghe danh công ty anh rất là lâu. Cũng rất may mắn được hôm nay được hợp tác với công ty anh. Cũng mong là sau đợt này anh em mình sẽ phát triển, phát thành công, vui vẻ. Thực ra dự án này đối với công ty tôi cũng không có gì là to lớn cả. Nhưng tôi thấy tiềm năng trẻ từ các cậu nên chúng tôi đánh giá cao về việc đó. Còn chúng tôi có những dự án lớn hơn nữa. Vâng, em cũng rất vui được hợp tác lâu dài với bên công ty anh để đưa công ty hai bên có thể đến một cái tầm cao mới. Tôi cũng mong là như vậy. Vâng. Anh ơi, em gửi cho anh ạ. Anh xin nhé. Vâng, và anh nữa. Người của cậu đã tới chưa? Vâng, rất xin lỗi anh vì chuyện đó đã xảy ra. Rồi, anh chờ tôi. Thầy có cà phê. Ơi, cô ơi, vừa đây mà đi học gì mà ồn đấy. Cái thằng bé nó đi đâu đồng vàng tông vào xe ô tô cho đi viện rồi. Mình hỏi cho chị Văn thêm từ trên qua công ty. Chị Văn à? Chị ơi, chị có thấy bạn em qua công ty không chị? Tôi không thấy ai qua công ty đâu cậu. Vậy à? Vâng, em chào chị nhé. Tiền không? Có rẽ. Tôi có một chút việc cần giải quyết nên là sẽ hẹn gặp cậu khi khác. Vâng, trước tiên là em xin lỗi anh nhé, bởi vì sự cố xảy ra như vậy thì em rất trân trọng cái việc của nó và cũng cảm ơn anh đã dành thời gian để đến gặp em. Thì anh Tuyền này, anh em có thể là lùi lại sang buổi chiều nay được không ạ? Việc đó tôi sẽ sắp xếp, sẽ xử lý báo lại. Vâng, bởi vì là em điện cho bạn em chắc là có chuyện gì xảy ra nên là cô vẫn chưa được đến đây được. Anh gọi xin tới. Vâng, chào anh nhé. Ngồi nữa này. Thế cái vụ tai nạn mới là người ở đâu đấy không? Chả biết người ở đâu nhưng mà bị đau thế. Đang bảo sao mà ồn ào thế. Thế mình tới nay trời mưa đi to trơn. Đấy, cái va chạm vào nhau đấy. Đi đấy. Xong anh. Anh ơi, để anh dọn anh ơi. Xin lỗi cô đã bất cẩn đấy nhé. Vâng, không sao anh ạ. Cô
hết bao tiền rồi. Vâng, vâng. Thôi để đấy rồi. Alo, tôi đây. Được rồi, thế cô cứ để vào phòng tôi nhé, tôi về. Ở đây tôi về luôn. Vâng. Em ơi, em thanh toán. Vâng ạ. Ông bạn có ổn chứ? Cảm ơn bạn, tôi ổn. Em cho anh thanh toán đấy. Mấy cái cốc bao tiền em tính luôn cho anh nhé. Vâng, thế của anh tổng 100 anh ạ. Ừ. Đấy, được rồi nhé. Vâng, em cảm ơn anh. Anh về đây. Cảm ơn nhé. Vâng, cảm ơn. Tên cũ của em đánh phát kìa. Ông thấy buồn buồn vào cho nó chuyện gì sao không? Thế à? Anh đặt khách cho em quán này rồi hay tự. Trời chắc lại mưa to thì sao? Tiền đi đâu nhỉ? Mà sao mình cảm thấy nóng ruột thế không biết được. Chị Hoan xem Tự Tiên có qua công ty không? Vâng, chị Hoan à? Vâng. Chị Hoan ơi, chị có thấy bạn em qua công ty không? Tôi không thấy cậu ơi. À vậy à? Thế chị ơi, em Gì ạ? vâng, em có việc đột xuất đi thì em không về công ty đâu, thì có việc gì chị liên hệ em với nhá. Vâng, vâng, vâng. Vâng, em chào chị ạ. Vâng, ok. Về nhà xem. Vâng. Để rồi con. Vâng. Mẹ ơi, mẹ thấy Tự Tiên về nhà chưa mẹ? Tự Tiên là đưa hồ sơ cho con, lúc con gọi điện thì mẹ bảo chúng con chưa gặp con bé à? Con chưa mẹ ạ. Con bé nó ra công ty. Con cũng không gặp mẹ ạ. Con vào công ty chưa? Con vào rồi mẹ. Con bé bảo là biết chỗ của con ở ngay gặp nhau ở quán, thì con bé nó bảo ở gần đấy thì con mang ra mẹ gọi cậu Tiến, nhưng mà cậu Tiến ở. Con ra đấy thì cũng quên không mang cái tập tài liệu đấy đi, nên là ra cũng gọi cho mẹ đấy, thì cũng chưa thấy Tự Tiên ra đấy đâu mẹ. Thế gọi con bé chưa? Con gọi Tự Tiên không nghe máy. Nghe máy á?
Hay là Tử Tiên đi đâu nhỉ? Con sốt ruột quá mẹ ạ. Lúc ấy con bé nó cầm cả điện thoại đi mà. Con gọi này, không nhớ đâu. Con bé nó mang điện thoại đi mà. Vâng, lúc đấy con gọi thì thấy tút tút xong tắt máy. Mà con gọi bây giờ lại thấy thuê bao. Thì mẹ gọi cho cậu Tiến thì cậu Tiến bảo là 30 phút nữa con bé nó sốt ruột. Tạm thời không bị. Không biết là Tử Tiên đi đâu. Hay là nó vào nông trại nhỉ? Con vào trong đấy rồi cũng không thấy mẹ. Con bé này hay nhỉ? Mà thế thì mẹ cứ ở nhà nhé, để con đi tìm mấy chỗ xem Tử Tiên này đến xem có ở đấy không. Thế con đi thì có thế nào con gọi điện về cho mẹ nhá. Con đi đây. Cái con bé này mà nó biết là chỗ đấy cơ mà. Con biết là ở cái quán nước ở đầu ấy mà sao lại. Xem nào. Bộ hồ sơ lại còn quan trọng mà lại sao lại cầm mà lại đi được. Quý khách vui lòng để lại lời nhắn sau tiếng bíp giao thuê bao quý khách. Không biết là cậu Tiến về chưa nữa.